Chương trình do Dược phòng Boehringer Ingelheim tự hào là nhà ủng hộ chương trình giáo dục bệnh ung thư phổi cho cộng đồng Việt Nam. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị trở lại với chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì nãy giờ chúng tôi với sự giúp đỡ của bác sĩ Cesarina Mindru là một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm bàn với quý vị về cái căn bệnh lao phổi. Thì cái câu hỏi chúng tôi muốn đặt kế tiếp với bác sĩ Mindru là không biết cái căn bệnh này chúng ta chẩn bệnh ra làm sao. So, how do we diagnose tuberculosis? Excellent question. Before we do this, let's go back and talk about what parts of the body the active tuberculosis can involve. So the most common is the lungs. So that can create cavities or holes in the lung, or fluid around the lungs, or nodules. Highly contagious when you have this cavity in the lung. It can involve the meninges, the lining around the brain, and the spinal cord, giving meningitis. Also the bone, most commonly the spinal, the vertebrae, giving osteomyelitis, infection of the bone. Another parts of the body, as you know, intestine, kidney, reproductive tract. So pretty much it can go anywhere. So the way to diagnose active tuberculosis, first of all, you have to have a suspicion. The patients are usually sick, losing weight, night sweats, fever. They sometimes think they have cancer. If it's lung, they spit up blood. And the symptoms are depending where the bug is. But what you need is to put a needle in and get the bug and culture it. Or if you cough it up in the sputum, you culture it as well. But you need cultures for that. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Mindru cho biết rằng là đối với căn bệnh lao phổi mà khi mà nó đang hoạt động đó thì lại nó có thể ảnh hưởng đến những bộ phận khác trong cơ thể của chúng ta. Ở phổi đó thì nó có thể thành ra những cái đốm, hoặc là làm cho trở thành những làm cho những cái có bị nước ở trong phổi, hoặc là có những cái gọi là cái cavity, là những cái vết loét, hoặc không phải loét nhưng mà vết khuyết ở trong cái phổi. Và khi như vậy đó thì rất là dễ truyền nhiễm cái bệnh này. Khi mà người bệnh họ ho nó ra thì cái loại vi trùng này nó trong cái thể dịch hoặc là trong cái nước miếng của chúng ta, thì nó có thể ảnh hưởng đến những bộ phận khác, là thí dụ như nó có thể lan đến những cái màng óc não của chúng ta, làm chúng ta bị viêm màng óc, có thể qua xương làm bị viêm xương vì cái vi trùng lao phổi, hoặc là đến tới thận, hoặc là vào trong những cái đường tiêu hóa của chúng ta. Thì đó đều là những cái biến chứng của các căn bệnh lao phổi trong lúc nó đang hoạt động. Thì cô cho biết rằng là cái cách chẩn bệnh đó thì là chúng ta phải cần thấy những cái triệu chứng của người bệnh mà chúng ta nghi rằng người bệnh họ có thể bị bệnh lao. Có nhiều người thì tưởng là mình bị bệnh ung thư vì xuống cân, vì bị ho rồi ho ra máu, nhưng mà thật sự là bị bệnh lao. Thì khi mà chúng ta nghi là người bệnh bị bệnh lao đó thì chúng ta có thể, nếu mà họ bị ho thì chúng ta có thể lấy từ cái thể dịch từ trong phổi của họ ra để mà chúng ta có thể coi thử là có vi trùng lao hay không, hoặc là nhiều khi họ phải dùng lấy sinh thiết hoặc là lấy tế bào ra xét nghiệm để coi thử là trong cái chỗ mà bất bình thường trong phổi của chúng ta nó có vi trùng lao hay không. Thì như vậy thì mới biết rằng là thật sự là chúng ta có vi trùng lao. Và như vậy đó thì là cái vấn đề triệu chứng đó thì tùy thuộc vào cái chỗ mà họ bị lao. Thí dụ như chúng ta bị lao trong phổi thì chúng ta sẽ bị mệt, hoặc là bị xuống cân rồi bị ho. Nhiều khi có những cái chỗ khác thì là cái triệu chứng nó khác nhau tùy theo cái vị trí của căn bệnh. Thì như vậy chúng tôi muốn được biết rằng là như vậy cái vấn đề điều trị thì lúc nãy đó thì là bác sĩ Mindru có cho biết rằng là điều trị cái bệnh lao mà khi nó đang hoạt động nó khó khăn hơn, thì chúng tôi muốn hiểu thêm là cái vấn đề điều trị nó là như thế nào. So I think we mentioned a little bit in the first part the show that treatment might be more difficult if the patients have active TB. So how do we treat this condition? So active TB is treated with a combination of drugs. Because the bug can get resistance. So the duration of therapy, depending on the location and the severity, is between 6 and 12 months, with drugs starting with 4 drugs. That's the standard therapy. And then you can downgrade to 2, depending. So those medications, they are not impossible to tolerate, but it's a number of pills compared to the easiness of treating the dormant TB before it's active TB, but it's treatable.
Vâng, thưa quý vị, thì khi mà chúng ta bị bệnh lao phổi mà trong cái thời kỳ nó đang hoạt động đó, thì điều trị thì thông thường là 4 loại thuốc trụ sinh khác nhau, và tùy theo cái thời hạn có thể từ 6 tới 12 tháng, và tùy theo cái căn bệnh thì nhiều khi họ có thể bớt lại thành ra 2 viên mà thôi. Thế nhưng mà đây là nhiều thứ thuốc khác nhau để mà uống, thì nó có những cái hiệu ứng phụ khác nhau so với cái điều trị mà khi mà nó đang ngủ thì là điều trị dễ dàng hơn. So when it's dormant, how long do we treat it and with how many medications? When it's dormant, it's much easier. So we have a couple of different regimens. The most common that is used and is cheaper is 9 months, 1 pill a day, and you have to take a vitamin with that occasionally. And there is another regimen which is 4 months, another regimen which is 6 months. The most expensive one is under direct observed therapy is once a week for 12 weeks. So that's amazing. So we have a couple of options, but it's much easier to take. So from 12 weeks to 4 months To 9 months. to 9 months. So, thưa quý vị, thì là khi mà một người mà bị bệnh lao mà trong thời kỳ nó ngủ thì điều trị dễ dàng hơn. Có nhiều loại thuốc khác nhau và điều trị chỉ có thể từ 12 tuần hoặc là 4 tháng hoặc là 9 tháng để mà điều trị. Thì chúng tôi muốn đặt cái câu hỏi là không biết là những cái người thường hay bị bệnh lao, có phải là họ vì khó khăn hoặc là vì thiếu tài chánh cho nên họ bị căn bệnh này nhiều hơn hay là không? So who usually gets TB? Are they because of they're poor that they get it more often than other people? No, that's a misconception. The truth is, yes, it's more prevalent among the homeless, but this doesn't mean that only poor people get it. We can go like in a community like Houston or in Bel Air where there are a lot of people. You can go to supermarket, somebody is coughing next to you, and you can get infected. So it depends on the immunity of the person as well, but it's not that you're poor. You just live in a community that has a lot of people. And we, for example, the healthcare workers are tested all the time because we work with a lot of people as well. This doesn't mean we're poor. So there are certain risk factors. So again, your risk factors count. Diabetes, alcohol, IV drugs, HIV, those are all risk factors. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Benh cho biết rằng là không phải chỉ những người mà có lợi tức thấp là thường hay bị mà thôi, thì đó là một cái sự hiểu lầm. Thì khi mà chúng ta đi vào trong một cái siêu thị thì có người bị bệnh họ ho thì nhiều khi chúng ta có thể bị truyền nhiễm qua cái vấn đề đó, thành ra bất cứ ai cũng có thể bị truyền nhiễm. Nhưng mà có một số người có những cái nguy cơ cao hơn, ví dụ như những người bị bệnh tiểu đường, những người bị cái căn bệnh liên quan đến hệ thống kháng sinh họ đã bị yếu đi, những người bị bệnh thận, thì là những người bị bệnh liệt kháng, thì những người đó thường nhiều khi dễ bị cái căn bệnh này hơn. Thì cô như vậy thì là cái câu hỏi tôi muốn đặt ra như vậy, có cái chúng ta được biết rằng là hồi xưa chúng ta thường hay được chích ngừa BCG để mà ngừa lao, thì không biết nó có hữu hiệu hay là không. So what about BCG vaccination? Does that work? Well, BCG is not used in the United States. It is used in other countries to vaccinate children, essentially to prevent TB meningitis and severe forms of TB. With this being said, it's not that great a vaccine. So we do not recommend it, except there are a couple of exceptions which are run by Department of State, but not in general population. With this being said, I cannot tell you the number of times when people have latent TB, they either have a positive skin test or a positive blood test. We have 2 approved commercial studies that they can detect the immune response, interferon measure to response to this bacteria, and that can tell you if you have exposure to tuberculosis. So a lot of people will tell, no, this is the BCG I got in my country of origin. And this is not the case. So the fact that people got BCG, this doesn't mean they do not have latent TB. So we have it all the time and we send it to confirmation, and people don't want to take the meds. And another point I would like to make, everybody is afraid to take the meds to treat the latent TB.
but it's very low risk to give you liver damage unless you drink a lot. This is why you have to stop alcohol consumption during the therapy, but it's pretty well tolerated. Vâng, thưa quý vị, thì là nói về cái vấn đề mà chích ngừa đó, thì là cô cho biết là cái BCG thì thường được chích ngừa ở những nước khác, thường không được áp dụng ở Mỹ, ngoại trừ một vài trường hợp đặc biệt. Thì cô cũng cho biết rằng là cái BCG chích ngừa đó nó không có được hữu hiệu cho lắm. Cho nên có nhiều người khi mà được chích cái đó rồi đó, khi thử đó thì là sẽ thường thử coi thử có bị bệnh hay không, là thử nơi da thì sẽ thấy là dương tính là có bệnh, nhưng mà người ta chỉ nghĩ rằng là đây là vì cái chích ngừa cho BCG cho nên mới bị dương tính như vậy, nhưng mà thật sự là không, họ có bị bệnh lao phổi mà lúc nó ngủ thì có những cái biện pháp khác, thử máu có thể thử được cái phản ứng của cái hệ thống kháng sinh của chúng ta đối với cái loại vi trùng lao, cho nên chúng ta có thể thử được và biết được. Thành ra có rất là nhiều người chích ngừa cứ nghĩ là mình sẽ không bị lao, nhưng mà thật sự có bị bệnh lao. Thành ra đã được chích ngừa rồi không có nghĩa là mình không có bị cái bệnh lao trong lúc nó đang ngủ. Và cô cho biết rằng là đừng có lo sợ về cái vấn đề điều trị lao, vì nhất là điều trị mà lúc mà nó đang ngủ thì nhiều người cứ sợ là bị hại gan. Thật sự ra cái tỷ lệ bị hại gan nó rất là thấp và rất là dễ được chịu đựng, và cái người được dùng thuốc đó nó không có ảnh hưởng gì nhiều, ngoại trừ là nếu họ uống rượu nhiều quá. Cho nên khi điều trị bệnh lao với những loại thuốc như vậy thì là không được uống rượu. Và vì vậy thì thưa quý vị, thì chúng tôi hy vọng rằng là trong những cái giây phút vừa qua quý vị hiểu rõ thêm về cái bệnh lao và vấn đề điều trị, và nhất là về cái vấn đề điều trị cho cái bệnh lao mà trong cái thời kỳ nó ngủ như thế nào và cái tầm mức quan trọng của nó. Chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our show. Thank you. They need to cut a lot.